Chipu cười tít mắt đón sinh nhật tại xứ Trung, nhìn số trên bánh kem mà không tin nổi. Cô diện trang phục trẻ trung, năng động và thể hiện sự hạnh phúc khi đón sinh nhật ở xa quê nhà. Hiện tại Chipu đang có mặt ở Trung Quốc để tập trung cho việc tập luyện nhằm đem lại những màn trình diễn chất lượng nhất đến với khán giả trong chương trình Đạp gió 2023. Mới đây vào tối ngày 14 tháng 6, Chipu đã đăng tải loạt khoảnh khắc đón tuổi mới. Dựa vào những tấm hình này, cư dân mạng dự đoán nữ ca sĩ đã tổ chức tiệc sinh nhật tại công viên Disneyland tọa lạc ở Trung Quốc. Cụ thể Chipu gửi lời cảm ơn tới người hâm mộ, thanh you for all the birthday wish. I'm the happiest I have ever been. Cheers to 30. Tạm dịch là cảm ơn vì tất cả những lời chúc sinh nhật. Tôi là người hạnh phúc nhất mà tôi từng có. Chúc mừng tuổi 30. Dù đón sinh nhật ở nơi xa nhưng Chipu vẫn thể hiện tinh thần vui vẻ, hạnh phúc. Với nhan sắc trẻ trung của mình, thiệt khó tin Chipu đã bước sang hàng ba. Ở dưới phần bình luận của bài viết, nhiều người hâm mộ đã gửi những lời chúc sinh nhật tốt đẹp nhất tới cô nàng, nhớ phải luôn giữ nụ cười ở trên môi như này chị nhé. Happy birthday, day. tuổi 30 năm này quá đặc biệt, chúc chi luôn vui vẻ hạnh phúc, chúc chị yêu sinh nhật vui vẻ. Trong mọi tiết mục trình diễn ở sâu đình đám xứ chung, Chipu luôn cố gắng tạo ra những điểm nhấn ấn tượng. Người đẹp từng không ngần ngại mặc váy có khung sắt, treo mình ở trên cao và lái xe mô tô trên sân khấu. Sự nỗ lực, không ngại mạo hiểm của chipu đã chạm đến trái tim của nhiều khán giả xứ chung và khán giả ở quê nhà để có thành công trong sự nghiệp hoạt động nghệ thuật cho đến thời điểm hiện tại chipu đã phải trải qua nhiều thăng trầm khi thử sức ở những lĩnh vực khác nhau bên cạnh đó cô còn có dàn bạn thân sẵn sàng hỗ trợ giúp đỡ cô bất cứ lúc nào có thể thấy không những chinh phục được khán giả tại trung quốc mà đến hiện tại mv sashimi của chipu cũng đã nhận về rất nhiều sự ủng hộ từ người nghe nhạc trong nước đây là tín hiệu tốt cho thấy khán giả đã dần công nhận về những cố gắng và nỗ lực của chipu trong âm nhạc